Hỏi đáp y học, chỉ số huyết áp của bệnh tăng huyết áp. Thưa bác sĩ, chỉ số huyết áp bao nhiêu thì được gọi là bệnh tăng huyết áp? Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Phú trả lời. Được gọi là tăng huyết áp khi áp lực của máu đẩy vào thành động mạch luôn luôn quá cao. Tăng huyết áp được xác định dựa trên nhiều lần đo huyết áp và được thực hiện vào những thời điểm khác nhau để xác nhận chẩn đoán. Trong một số trường hợp, có thể cần xét nghiệm bổ sung để loại trừ nguyên nhân gây tăng huyết áp, chẳng hạn như bệnh thận hoặc bệnh tuyến giáp. Huyết áp được đo bằng mm thủy ngân. Theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ, tăng huyết áp là chỉ số huyết áp từ 130/80 mm thủy ngân trở lên. Tăng huyết áp có nhiều mức độ khác nhau, mỗi mức độ tăng huyết áp có chỉ định điều trị khác nhau. Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ chia huyết áp thành 4 loại, và một loại cấp cứu gọi là cơn tăng huyết áp. Thứ nhất là huyết áp bình thường, với chỉ số huyết áp lý tưởng, khi chỉ số huyết áp tâm thu dưới 120 mm thủy ngân và huyết áp tâm trường dưới 80 mm thủy ngân. Thứ hai là tiền tăng huyết áp, khi chỉ số huyết áp tâm thu nằm trong khoảng từ 120 đến 129 mm thủy ngân và chỉ số huyết áp tâm trường nằm dưới 80 mm thủy ngân. Thứ ba là tăng huyết áp giai đoạn 1, khi chỉ số huyết áp tâm thu nằm trong khoảng từ 130 đến 139 mm thủy ngân hoặc chỉ số huyết áp tâm trường nằm trong khoảng từ 80 đến 89 mm thủy ngân. Thứ tư là tăng huyết áp giai đoạn 2, khi chỉ số huyết áp tâm thu là 140 mm thủy ngân hoặc cao hơn hoặc chỉ số huyết áp tâm trường là 90 mm thủy ngân hoặc cao hơn. Và thứ năm, khi huyết áp tâm thu cao hơn 180 mm thủy ngân và hoặc huyết áp tâm trường cao hơn 120 mm thủy ngân được coi là cơn tăng huyết áp, trường hợp này cần điều trị khẩn cấp. Có một số điểm quan trọng cần lưu ý, chỉ một lần đo và thấy huyết áp cao là không đủ để chẩn đoán tăng huyết áp. Tăng huyết áp được chẩn đoán dựa trên mức trung bình của nhiều lần đo huyết áp được thực hiện vào những thời điểm riêng biệt. Điều này là do huyết áp có thể dao động tự nhiên trong ngày do nhiều yếu tố như căng thẳng, tập thể dục và loại thực phẩm, đồ uống được sử dụng. Chính vì những điều này, cần phải đo nhiều lần để thiết lập mô hình huyết áp tăng cao nhất quán và loại trừ mọi sự tăng huyết áp đột biến tạm thời. Để chẩn đoán được tăng huyết áp, cần có chỉ số huyết áp cao liên tục để xác nhận. Tiếp cận huyết áp đòi hỏi phải có phương pháp toàn diện để đảm bảo chẩn đoán chính xác và điều trị phù hợp. Việc kiểm soát huyết áp rất quan trọng vì nó có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim, đột quỵ và các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng khác. Tất cả mọi người cần phải kiểm tra huyết áp ít nhất 2 năm một lần bắt đầu từ năm 18 tuổi. Một số người khác cần kiểm tra thường xuyên hơn. Thực hành lối sống không hút thuốc, tập thể dục và ăn uống lành mạnh có thể giúp ngăn ngừa và điều trị tăng huyết áp. Một số bệnh nhân cần dùng thuốc để điều trị,